One, two, three, go. Hey thằng đen, tao nghe rất nhiều về mày. Mày không có uống cà phê và mày nuôi con Sasuke. Nhà mày sống ở quận 2 và mày có một đứa bạn gái. Sẵn đây tao cho mày biết Sasuke nó không bị điếc. Nó là gián điệp của tao vào nhà mày để làm tình báo. Trời ơi! Cái thằng đen này. Và ngay bây giờ xin quý vị hãy hướng mắt về sảnh vào và dành một tràng pháo tay thật lớn để chào đón lên trên sân khấu chú rể hạnh phúc nhất ngày hôm nay, chú rể Daniel. Man, I am shocked that some of you guys are here today. You have no idea how much it means to us. I know some of you have traveled from halfway across the world. I know some of you lead incredibly busy lives. So from the bottom of my heart, on behalf of Phung and I, thank you so much for being here. And I hope that you're here forever in our lives so that you can guide the way as we start this new journey in our life as newlyweds. Thank you. Nói về Phượng á, thì lần đầu tiên mà con hẹn Phượng là đi xem phim. Thì con thấy là cô gái này dễ thương quá. Hẹn với nhau nhưng mà cũng chưa có cái ý định nào gọi là nghiêm túc. Khoảng một tuần gặp nhau một lần thôi. Xong rồi sau đó thì tụi con cứ không có nghĩ gì xa. Có một cái điều mà con cũng thấy rất là thú vị là trước khi gặp Phượng á, thì cái quan điểm của con rất là khác. Con là một người rất là quan tâm tới công việc. Con là một người nghĩ tới những cái gì mà bận bịu để có thể giúp nâng cao bản thân mình lên. Còn trời ơi, chuyện gia đình á là cái chuyện mà nó xa xôi lắm. Còn về Phượng á, thì Phượng lúc đó là vừa tốt nghiệp đại học xong. Phượng mới nghĩ là mình cũng phải làm tất cả mọi thứ để trở thành một cô luật sư xinh đẹp và giỏi giang như bây giờ. Chuyện mà lấy chồng sinh con cũng là một chuyện xa vời. Rồi hai người cứ vậy mà yêu nhau. I need you more each day. The way I feel about you leaves nothing more to say. 'Cause I love you, girl, I need you, and I can't get by without you. No way. I can't get by, no way. The more I see you, Look, today my purpose is just to tell you about Dan and who he is. I think you heard an absolutely moving love story about how they came to meet each other. I won't try to steal any of that energy, and I'll just focus on how I know this man, what he's done for my life. He's the most purposeful, curious, and determined character, and I want to share the story of our privilege of having known him for all these years before you guys stole him from us when he moved to Vietnam. she may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. Trước hết là bác chúc hai cháu khỏe mạnh, hạnh phúc, con cái đàng hoàng đầy đủ. Đó là điều thứ nhất sau khi các cháu kết hôn. Thứ hai là bác chỉ gọi ý với các cháu là hạnh phúc không là cái khi cầm trong tay mà có, mà hạnh phúc là sự phấn đấu của cả hai người để tiến tới hạnh phúc. Điều thứ ba là trong mọi mối quan hệ thì tất cả đều nhường nhịn nhau để trong ấm ngoài êm, mọi sự tốt đẹp đối với lại. Thứ tư là các cháu phải có hiếu với cha mẹ, bởi vì có tổ tiên ông bà cha mẹ mới sinh ra các cháu, và cái hiếu đầu tiên là phải biết vâng lời cha mẹ. Chứ các cụ đã dạy rồi, chỉ con cái mà không nghe lời cha mẹ là một điều sai lầm lớn, mà là điều bất hiếu đầu tiên.
seem so happy in a crowd whose eyes can be so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive. I think a little part of me was maybe looking for someone else to share blame in our own indecisions, our own shortcomings. And I find frequently that some of the best, most honorable men tend to raise their hands first for that call. But today, Dan's answering a different call. Seeing the life he's built here with his loving and beautiful family and friends answers all my questions about his move back here. And speaking of questions, if you've got a drink, can you do me a favor and raise a glass to thank Cammie and her family for finally answering the Dan Lee question. My first, my last, my everything, and the answer to all my dreams. You're my sun, my moon, my guiding star, my kind of wonderful. That's what you are. Gửi chị Hai. Lúc mà Quỳnh được giao nhiệm vụ viết speech, Quỳnh đã mất gần 1 tháng để cố gắng nhớ lại những kỷ niệm đẹp của hai chị em mình hồi nhỏ. Sau khi mà Quỳnh góp nhặt được từ trí nhớ của Quỳnh và cả từ những câu chuyện mẹ kể, thì Quỳnh nhớ được 3 điểm chính. 1. Vào năm Quỳnh 2 tháng tuổi, Hai bế Quỳnh. Sau đó không để ý thì lỡ làm Quỳnh gãy chân trái. Vào năm Quỳnh 4 tuổi, Quỳnh với Hai chơi trò cá sấu lên bờ trong nhà của Binh Bo, thì Quỳnh bị cây đàn guitar rớt trúng đầu, và lúc đó đầu Quỳnh bị lủng một lỗ. Vào năm Quỳnh 5 tuổi, Hai và Quỳnh chơi trốn tìm, thì lúc đó Quỳnh bị té và đầu gối Quỳnh đã xước một vết rất là to. Lúc mà Quỳnh ngồi liệt kê mấy cái này á, Quỳnh đã nghĩ là nếu như mà Quỳnh và Hai được lớn lên cùng nhau á, thì chắc là bây giờ số sẹo trên người Quỳnh nó sẽ nhiều hơn cả số tuổi của Quỳnh nữa. Nhưng mà Hai cũng biết đó, vào năm mà Quỳnh 6 tuổi, gia đình mình đã có nhiều thay đổi. Quỳnh và Hai đã không có cơ hội được lớn lên cùng nhau dưới một mái nhà. Lúc đó Quỳnh nhận ra là nỗi đau đến từ vết thương nó sẽ không thể nào so được bằng nỗi đau khi mà không còn được lớn lên cùng với Hai. Và cũng chính vì sự xa cách đó, đã có những lúc Quỳnh nghĩ là Quỳnh và Hai sẽ không bao giờ có thể giống như những cặp chị em khác, có thể thoải mái chia sẻ những bí mật của nhau, an ủi nhau những lúc buồn hay là bao bọc nhau những lúc khó khăn. Cho đến năm mà Quỳnh học lớp 12, năm mà với Quỳnh là một năm mà không bao giờ quên. 4 á. Ngày ra đi để lại đôi mắt úa màu, ngày trở về anh ở đây còn đâu. Thế giới của Quỳnh lúc đó u ám lắm, và Quỳnh nghĩ là thế giới của Hai cũng vậy. Nhưng mà trong lúc Quỳnh cảm thấy mình cô đơn và lạc lõng nhất, Hai vẫn mạnh mẽ và trở thành điểm tựa cho Quỳnh. Hai lo lắng cho Quỳnh từng bữa ăn, tiền học phí, hỏi han từng kỳ thi. Hai gánh thêm rất là nhiều trách nhiệm, trong khi mà chính Hai lúc đó cũng còn rất trẻ và cũng có những ước mơ của riêng mình. Thời điểm đó, Quỳnh mất đi người đàn ông quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Nhưng mà đổi lại Quỳnh nhận ra là Quỳnh chưa bao giờ mất Hai hết. Có thể Hai đã không ở cạnh Quỳnh trong suốt tuổi thơ, nhưng mà Hai đã ở cạnh Quỳnh vào thời điểm mà Quỳnh cần nhất. Trên cao ta sẽ dù trong tháng đông nào còn luôn thấy tình bóng thoáng nào. Nói thiệt, thời điểm đầu khi mà em nghe chị em lại nhảy về anh hoài em ghét anh lắm. Nhưng mà trong suốt 8 năm mà hai người quen nhau, em thấy chị em phát triển từng ngày, khiến cho em và mẹ em tự hào, cả bố em nữa.
Và em nghĩ là anh đóng một vai trò rất là quan trọng trong quá trình phát triển đó của chị em. Và cũng từ đó thì em nhận ra là anh quan trọng như thế nào với chị Phượng. Chìm sâu theo gió mang bao điều nhẹ cho con Đan thì tôi rất tự hào vì con trai tôi đã thành công trong sự nghiệp và đã bắt đầu xây dựng cái tương lai gia đình, nhất là được tổ chức đám cưới ở chính tại cái quê hương này. Mặc dù là Đan đó là sinh ra ở Việt Nam nhưng mà nó lại lớn lên ở bên Mỹ. Rời khỏi Việt Nam lúc Đan mới có 3 tuổi thôi, nhưng mà sau vài lần mà đi du lịch trở về Việt Nam thăm quê hương á thì tự nhiên là Đan lại thích sống ở Việt Nam. Và cũng ở chính nơi này Đan đã tìm được cũng như là mối lương duyên của cháu. Đối với là cháu Phượng á, tôi rất trân trọng cái sự hiểu biết, dịu dàng, thật thà, lương thiện và kiên nhẫn của Phượng. Gia đình của chúng tôi đó đã từ từ chấp nhận Phượng. Phượng, you are the kindest person I've ever met in my life, bar none. And you are definitely the most optimistic person I've ever met in my life. You really help me to see the light and the best in people. In every situation, when I'm down, you're the one that's the most optimistic. And I just know that whatever it is that I'm doing, who I'm with, what we're eating, what game we're playing, whatever it is in this life, it's just much better with you around. I love you. You mean the world to me, and I don't care what this world thinks as long as you think the world of me. Thank you. Cảm thấy rất là vui, cảm thấy rất là vinh dự và cảm thấy rất là biết ơn khi mà hai bên gia đình của chúng ta ngày hôm nay đã trải qua những cái nghi thức để có thể tôn trọng được cái tục cưới hỏi của gia đình Việt Nam. Rất là biết ơn những người bạn đã dành thời gian từ khắp nơi trên thế giới, từ khắp mọi miền đất nước để có thể chúc mừng cho Đan Lê ngày hôm nay. Thank you so much for your presence here from all over the world. Dạ, vâng. Hold my hand.